Thấy hết rồi. Tôi báo mà già chết hết rồi. Trên sập cả giấy. Thì hai mẹ con mình đi xem nhá. Vâng. Đi xem này, đi xem quanh nhá, quanh nhà. Gió thổi to quá. Đấy, đi xem một cái này kìa. Đổ hết xuống rồi. Nhà của Tùng là thẳng hết. Hết rồi. Ở trong này nhé. Nói hết, ở trong này ạ. Hết rồi, được. Đấy hết rồi, rồi vào trong nhận hết lô ra ngoài á. Qua ra kia xem nào. Được. Báo là họ hết nhà rồi. Mình không phải rồi. Mẹ ơi, nhà chết hết rồi. Hả? Ồ.
đục hết cả cái đồ. Chắc túi này có hết rồi nhỉ? Biển báo mà già ngõi được là chết hết Chắc rồi. túi lại như thế đấy. Này, đẹp hết rồi này. Lợn rú lên xem nào. Anh còn con ngào không nào? Không. Chắc mang gạch hết rồi. Chết hết rồi. Chắc phải mang đi chung. Gối hết này này. Mất bao nhiêu công sức để làm, bây giờ gối hết. Bây giờ con gà mà chết nữa.
kia. Đeo phải thay hả? Tới bộ của đấy còn cả bên mình Dạ đấy. còn này Chôm mình bé lại. Con này. phòng ở dưới thành cá sấu. Rất là cố ở đây. Bơi xa gì thôi.
Sao đây? Đây. Con nào vậy? Mà đúng hả? Là Hả? Chỉ biết là nghe. Rốt nào? Cho từ dạng thôi. Đắng rồi. gì đó. Ui, dạng nào? Đó ha. Con này kia. Anh ơi, thả băng nháy tí trên kìa. Gõ đi còn đá nhiều. Băng nháy con không lấy Đây. Thằng này có
Thế rồi. Ok,